Xin chào các bạn trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn loại bánh mì với cách làm rất dễ, không cần lò nướng, không cần nhồi bột cực nhọc, thời gian thực hiện nhanh chóng nhưng thành phẩm lại rất ngon. Bánh nở mềm thơm, cấu trúc xốp bên trong tương tự như bánh mì, vị vừa vặn nên ăn không cũng ngon. Ăn kèm với trứng ốp la, cá hộp, rau hay những đồ ăn kèm khác lại càng hấp dẫn. Nào chúng ta cùng vào bếp để chế biến bột mì thành loại bánh mì Thổ Nhĩ Kỳ ngon tuyệt này nha. Nếu thích nhớ bấm đăng ký để theo dõi những video nấu ăn mới nhất của mình. Mời các bạn tham khảo thành phần nguyên liệu đơn giản trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mà mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video nha. Đầu tiên mình sẽ trộn bột trước nha các bạn. Ở đây thì mình có 250g bột mì đa dụng, hay còn gọi là bột mì số 11 đó. Cho vào đây 5g men nở, thêm nửa muỗng cà phê muối phía bên này nha. Nhớ đừng đổ thẳng lên men nha các bạn. Tiếp theo là 10g đường. Dùng phới trộn đều lên. Sau đó tạo một cái lõm. Cho vào 75ml sữa ấm, nhiệt độ khoảng 30 đến 35 độ C. Các bạn có thể dùng sữa tươi loại không đường hay có đường đều được nha. Cho thêm 75ml nước ấm ở nhiệt độ tương tự. Trộn đều. Lưu ý là mình đừng cho nước nóng quá sẽ làm chết men nha các bạn. Nếu bạn nào không có sữa thì mình có thể thay thế bằng nước luôn cũng được. Và cuối cùng cho thêm 10g dầu ăn. Bây giờ mình sẽ dùng tay nhào trộn cho tất cả nguyên liệu nó hòa quyện lại với nhau. Nhào cho đến khi khối bột mịn và không còn dính tay như thế này là đạt nha. Tiếp theo thì mình dùng dầu ăn tráng đều xung quanh tô. Cho bột vào bọc kín bằng giấy ráp. Ủ bột trong khoảng 60 phút nha. Sau 60 phút thì bột của mình đã nở gấp đôi rồi nè các bạn. Mình nhào sơ rồi vo tròn thành khối. Dùng dao cắt đều chia thành 6 phần bằng nhau nha. Mình vo tròn những khối bột nhỏ lại một lần nữa nha các bạn. Dùng tay ém đều xuống như thế này. Sau đó bạn dùng cây cán bột cán thành bánh mỏng, độ dày khoảng chừng 5mm là được ha các bạn. Mình cũng làm tương tự với các bánh còn lại nha. Bây giờ chúng ta sẽ đi nướng bánh ha. Dùng một cái chảo đáy phẳng, cho chảo lên bếp và mình bật bếp làm nóng chảo trong khoảng 5 phút với lửa vừa nha các bạn. Lúc này thì mình cho chút dầu vào. Dùng giấy ăn tráng đều, dàn đều thật là mỏng khắp mặt chảo. Bây giờ mình cho bánh vào nướng nè. Khi nướng bánh được khoảng 2 đến 3 phút, các bong bóng khí trong bánh do men hình thành từ từ làm bánh phồng lên nè các bạn. Mình sẽ lật mặt bánh, trở đều cho đến khi cả hai mặt đều vàng ha. Mình trở thêm vài lần cho bánh nở phồng đều. Mỗi bánh như thế này mình nướng tổng cộng khoảng từ 5 đến 6 phút ha các bạn. Mình lấy bánh ra nè. Và mình tiếp tục nướng tương tự với các bánh còn lại cho đến hết nha.
Tiếp theo thì mình cắt hành và ngò ra để lát mình rắc lên mặt bánh ha. Mình đã chuẩn bị sẵn một chút bơ. Quét nhẹ một lớp bơ lên mặt bánh như thế này. Sau đó rắc một ít hành lá và ngò sắc nhuyễn lên. Tiếp tục cho thêm một chút ớt cho thơm và có vị cay nhẹ ha. Tiếp tục mình làm tương tự với các lớp bánh còn lại nha. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh mì Thổ Nhĩ Kỳ. Rất đơn giản phải không các bạn? Bây giờ chúng ta cùng thưởng thức thành phẩm nha. Bánh mềm và dai. Xé nhẹ bánh ra nè. Bánh có cấu trúc bên trong quen thuộc của bánh mì nè các bạn. Mình có thể chấm tương ớt và mayonnaise ăn rất là ngon, giống như là vị của bánh mì mặn, rất là mềm và thơm. Hoặc các bạn có thể kẹp cùng với trứng ốp la, rau, mình ăn như là bánh mì kẹp vậy đó. Vô cùng hấp dẫn luôn. Bánh mì có vị vừa vặn, hơi mặn mặn, ăn không cũng ngon nữa nha. Bánh rất hợp với mùi thơm và vị béo của bơ, hòa quyện cùng mùi thơm của hành, ngò, vị cay cay của bột ớt nữa. Ăn hoài mà không ngán luôn. Nhà bạn nào có bột mì thì thử làm ngay nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để nhận được những thông báo sớm nhất khi mình có video nấu ăn mới nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nha.